Hello, xin chào các bạn. Mình là Mohammed. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với bạn. Chắc các bạn nào cũng đã biết rồi về cái thứ đồ chơi này. Đây là fidget spinner. Đây. Ok. Chắc bạn nào cũng quen rồi. Nó rất là quen thuộc với mọi người ở đây. Để bạn nước ngoài, ok mình sẽ. Đây thì nó có đèn. Tuy nó không được giống những cái khác, nhưng đẹp hơn những cái khác. Đây là ban đầu ngồi ở đây chính là ngồi viết để viết bài á. Đó, mà mình đã bỏ ra rồi. Đây. Cái một tiếng. Đây là nó còn có đèn nữa nha. Đây, có đèn ở đây nè. Đây xem. Đó. Để màu, đèn để màu. Ok. Thì đây nó khá là thấp nên là quay nó không được đẹp cho lắm. Úp, ra rồi. Ok, mình sẽ cho bạn xem. Ok. Giá thì rẻ thôi, tầm 5-6 ngàn. Cái này thì mình mua là 6 ngàn. Có ngồi viết đây này để viết bài ấy. Nhưng mà tại mình không có nên là bỏ cái ngồi đó rồi. Ok, đây. Nó quay dưới đất thì không được nhanh cho lắm. Ở cái này nó bằng cái này luôn nè. Thì quay nó rất là khó ở dưới đất. Nó khi khó có khi quay rất là dễ. Ok. Đẹp không bạn? Cũng không khác gì cái loại spinner khác đâu. Thì cái này nó rất là dễ xài. Ok, mình tiếp tục video đây. Thì hồi nãy nó bị mình quay lâu quá nên nó bị cắt một đoạn đi đúng không? Đây. Mình giới thiệu lại. Đây, nó cũng là rất là bình thường. Nó còn dởm hơn những thứ khác, nhưng khi bạn bật đèn lên thì nó cũng giống những cái spinner có đèn thôi, không khác gì hết. Ok. Các bạn thấy những chỗ nó hơi bị dư bị mất giống như chỗ này nọ, là nó quay chưa có đều đó. Thế nào mà nó bị mất hết 2-3 chỗ, đó là chỗ đó nó quay chưa có đều. Đó. Xin nhắc lại là cái này nó rất là rẻ, tầm 5-6 ngàn thôi. Còn cái này của mình là mua hết là 6 ngàn á. Rất là đẹp. Nhìn bề ngoài thì nó không đẹp, nhưng buổi tối á mình có thể gắn vào xe bạn.
bật đèn lên chạy thì rất là đẹp luôn. Xe của mình ở ngoài kia thì tối á, mình hay gắn cái này vô xe, mình chạy đi chơi vòng vòng á, bởi nào luôn. Coi không chị gì nó rất là cháy. Đây đây, 7 màu. Đây là mình thấy có màu xanh nước biển, xanh lá cây, xanh nước biển, rồi đỏ, rồi vàng. Đó, rất là đẹp. Đẹp lắm mọi người. Đẹp không? Ok, nếu bạn thấy like đăng ký kênh hỗ trợ kênh mình luôn nhé.